dậy là nghe trời mưa rồi. Cũng hên tới giờ cà phê thì tạnh. Nếu trời mưa thì mày tính không đi luôn hả? Đi chứ sao không. Có điều sẽ cực khổ hơn một chút. Lúc đó cái giá của bữa cà phê với bạn Hiền sẽ đắt hơn một chút. Cũng liên quan tới cái chuyện trả giá này nè. Sống hết nửa cuộc đời rồi, tao với mày ai cũng biết cái gì cũng có cái giá của nó. Lý tưởng cũng đòi mình phải trả giá, phải hy sinh cho nó ít nhiều. Nhưng mà nếu đặt trường hợp á, phải hy sinh gần như tất cả để theo một lý tưởng, thì mày nghĩ có đáng không Tư? Mày đang hỏi tao hay đang tự trả lời luôn? Tao mà trả lời được á, thì đâu ở đây nhâm nhi ly cà phê đắng này. Tao thấy á, là để trả lời được câu này á, thì cần nhiều yếu tố lắm, không có đơn giản đâu. Mày lúc nào cũng lưng chừng hết nè. Tao cũng đang thắc mắc, có khi nào càng lớn tuổi người ta càng không chắc chắn về cái gì hết luôn không? Không phải đâu, là tại càng sống lâu, hiểu sự đời, người ta càng thận trọng hơn đó mày, sợ sai. Vậy tao đổi cách hỏi khác cho đơn giản nha. Một người vì lý tưởng bỏ tiền bạc thì tao còn hiểu được, bỏ thời gian tao cũng hiểu. Nhưng bỏ cả gia đình, bỏ con cái thì theo mày á, có nên không? Theo tao á, một lý tưởng rất là đẹp á, mà phải bắt những người khác phải gánh hết cái giá, thì tao thấy khó chấp nhận à. Ý mày là người theo lý tưởng á, có quyền hy sinh bản thân, nhưng không có quyền bắt người khác phải hy sinh theo, đúng không? Ít nhất á, tao đang nghiêng về vậy á. Nhưng mà suy cho cùng á, thì gia đình nào mà chẳng bị ảnh hưởng chứ. Ví dụ một bác sĩ trực đêm, một lính cứu hỏa, một nhà khoa học, họ đâu có bỏ gia đình, nhưng mà gia đình vẫn phải chịu thiệt đó thôi. Thì đúng, cho nên đâu có ranh giới rõ ràng đâu. Có những hy sinh á, có muốn cũng đâu có tránh được. Mà điều tao đang nghĩ là đừng có cố tình lấy lý tưởng làm lý do để quên mất mình còn những cái trách nhiệm khác phải gánh. Tao hiểu, có người nói tôi sống vì một lý tưởng lớn, nhưng người mà đau nhất á, lại là những người ở gần họ nhất. Cho nên tao hay tự hỏi, nếu một lý tưởng làm mình trở thành người tốt hơn với thiên hạ, nhưng mà tệ hơn với chính gia đình mình á, thì ít nhất nó cũng đáng để mình phải xét lại á. Tao cãi lại mày một chút nè. Có những người á, lúc còn sống bị cả nhà phản đối, nhưng mà nhiều năm sau người ta mới thấy điều họ theo đuổi là đúng. Vậy nếu hồi đó họ dừng lại vì gia đình thì sao? Mày thấy chưa? Bởi vậy tao mới nói không có công thức chung. Cuộc đời này á, không cho mình bài toán có đáp án ở cuối sách đâu à. Mỗi người đều tự chấm bài của mình. Bữa nay tao không có hỏi đáng hay không nữa. Có lẽ là nên hỏi mình đang hy sinh cái gì và ai là người phải trả giá. Hai câu đó chắc quan trọng hơn. Tao đồng ý. Đôi khi không phải hy sinh càng nhiều là lý tưởng nó càng lớn, mà là hy sinh đúng điều cần phải hy sinh, không hơn không kém. Thôi để tao chốt lại một câu, không phải về lý tưởng mà về tụi mình. Nếu tuần sau á, tụi mình không có còn được ngồi đây nữa thì mày thấy sao? Thì có lẽ điều đáng quý là không phải là mấy ly cà phê, mà là mấy lần có thằng bạn chịu ngồi lại với tao, cùng với tao nghĩ về mấy vấn đề hóc búa này. Tao đang nói mày á. Thời này kiếm người chịu nghe mình còn khó hơn kiếm cà phê ngon hả mày? Ê Tư, nếu có người hỏi hai thằng mình suốt mấy tháng qua ngồi đây nói cái gì thì mày trả lời làm sao? Tao sẽ nói tụi tôi không phải nói về lý tưởng gì cao siêu đâu, chỉ là hai thằng ngồi đây tập sống thôi. Thôi về Hùng ơi, tới lúc quay lại với đời thật rồi.
Vậy là hai người bạn đứng dậy, bước ra khỏi quán như mọi lần. Chiếc bàn gỗ lại trống. Người ta lau bàn, đặt ngay ngắn lại hai chiếc ghế. Ngoài kia dòng người vẫn ngược xuôi. Sẽ còn rất nhiều người đi ngang quán cà phê đó. Có người mang theo ước mơ, có người mang theo sự mệt mỏi. Người này thì đang đi tìm một lý tưởng, người kia thì đã đánh mất nó rồi. Cũng có người chưa từng gọi tên nó là lý tưởng. Nhưng biết đâu, trong một buổi sáng bình thường nào đó, họ cũng sẽ ngồi xuống trước một ly cà phê cùng một người bạn và bắt đầu bằng một câu hỏi rất giản dị: theo mày, lý tưởng là cái gì? Và từ đó, một cuộc trò chuyện khác lại bắt đầu.